Good afternoon to you, I guess. My name is Nick Nair. I am a Malaysian, but I've lived in London for the last 47 years. And I'm married and I've married an Irish girl and I have 2 children here. Hold on. How long you live in there? In UK? 47 years. Oh my God. Tôi người Malaysia, nhưng mà tôi làm việc ở UK, ở Anh 47 năm rồi. Yeah. Và tôi có 2 đứa con. Yes. Yeah. So actually what happened was I basically gave up network marketing because I became too busy, and I told my wife, after OneCoin we were struggling, and so I just left it all. And a friend of mine called me and he says, Nick, have a look. I said, thank you very much. I really don't want to do this anymore. And he said, no, please do this once, listen to it and have an open mind, and then you can tell me you don't want to do it. Okay. I said, fine, that's fair. Slow down. I want to translate, bro. So đúng, tôi cũng tham gia, tôi cũng yêu thích cái network marketing, cũng làm quanh trôi. Nhưng mà sau khi quanh trôi không đi tới đâu á, tôi cũng buồn lắm. Tôi thề với nhau là tôi không muốn làm gì khác nữa, không làm MOM nữa, không làm kinh doanh network nữa. Nhưng cái đối tác của tôi ở Mỹ á, ông cứ nói là cái này nó mới, nó hay, mày nghe một lần đi, mày nghe nghiêm túc một lần đi rồi mày hãy quyết định. Ông consistent, ông nói mày phải open mind, khai mở cái tư duy đi, nghe đi rồi hãy quyết định. Yes, yeah. So when I went on the webinar, I saw the presenter was a chap I know, a friend of mine from 12 years ago in another business, and I was quite excited to see him because he's an honest man, and I trust him, and we always kept in touch. So I decided to jump in, and when I jumped in, I thought, this is so huge. I did some research on the Internet of Things, and I was just completely taken over. I thought, oh my God! I said, this is going to be huge. And so I got my pen and paper. I started put some names together and went to work. Okay, Simon. Vâng, khi người bạn nói tôi phải nên ngồi nghe cái webinar đi, thì lần đầu tiên tôi vô cái webinar đó, tôi gặp cái người giới thiệu á, người trình bày chính á, là cái người mà tôi đã biết 12 năm nay rồi. Tôi cũng nói chung là những cái công ty trước vẫn giữ mối quan hệ với tôi, và tôi rất là quý anh này. Nhưng mà thấy anh đi thuyết trình 12 năm qua là tôi thấy wow, tôi thích quá, thì tôi lắng nghe. Và sau khi lắng nghe rồi tôi thấy wow, cái gì nó hay quá. Nghe nó Internet of Things, tức là giống như là kết nối các vạn vật lại đó. Là tôi phải đi nghiên cứu đi, phải đúng là cái doanh nghiệp này nè, cái lĩnh vực này nó quá lớn. Yes. Yeah, okay. So I jumped in and I called some friends, and every single person jumped in, and I couldn't believe it. I never had this kind of success straight away. Everybody's jumping in, and within a couple of weeks, I sponsored 32 people, and I thought, my God, this can go on. And they sponsored people. But what is most important about this is the products. I mean, the product is just a unit you buy. You might have to fit an aerial if you want more helium, but you can leave it in your window and you make helium tokens. I mean, it's crazy simple, and okay, hold on. Yeah, khi mà tôi vô tôi nghe rồi, tôi mới mời những người bạn tôi nghe. Mỗi lần tôi mời người bạn vô, họ nghe xong họ vô tôi nghe họ quyết định đi đâu mà trong có 2-3 tuần thôi, 3 tuần mà tôi có tuyển dụng được 32 F1. Nó wow, cái doanh nghiệp gì mà hay quá. Mà bắt đầu khi tôi hiểu về cái sản phẩm sao nó đơn giản quá, lấy cái sản phẩm về cái mình gắn lên trụ sổ, cái tự nhiên là mình có cái helium mà. Tức là cái cách như vậy đó, là tôi thích cái doanh nghiệp này, đơn giản. Yeah. And so I mean, I always think about how I can help people. If for my business to succeed, how can I help the people who come in? And I thought, there's that old grandmother who's sitting down there who's struggling to survive. I will buy a unit and I'll put it in the house and I'll give her 50%. I'm quite happy doing that. So I thought, oh my God, this is endless. And I looked at the marketing plan and it's just fantastic. It's similar to another. Tôi cũng rất muốn, ngoài cái chuyện mà chúng ta kiếm tiền đó, tôi muốn nghĩ làm thế nào để giúp cho người khác kiếm tiền nữa. Nhưng mà tôi chưa biết cái cách nào hết. Nhưng mà khi mà tôi nhìn cái thiết bị này nè, tôi nói wow, giống như bà nội bà ngoại của tôi á, bà cũng đang cần có dòng tiền, có tiền thôi nha. Nhưng mà bây giờ bà không biết cách làm, thì mình mua cái thiết bị này mình gắn tại nhà của bà. Bà ngoại bà của tôi á, thì có phải là mình được 50% rồi bà được số đó không? Thì tự nhiên tôi thấy thích lắm, rất là thích cái cách như thế, và có cái cơ hội, có công cụ để giúp nhau để kiếm tiền, giúp những người khác kiếm tiền. Yes. Yeah, so and then I looked at the marketing plan. This marketing plan was used by another company called Excel, and in a few years, 1,000 millionaires with the same marketing plan. And of course, now I'm thinking about myself, how much money I can make. Và khi mà nhìn vô cái chính sách trả thưởng á, plan đó, tôi thấy wow, cái này nó hay lắm. Chính sách trả thưởng này tôi biết một cái công ty trước đây nó cũng làm giống vậy đó, mà nó tạo biết rất nhiều người làm triệu phú. Nên tôi nhìn tôi thấy tôi phải nghĩ là với cái IHUB này nè, với cái cách làm như thế này là tôi sẽ là triệu phú. And the nice thing is, if you bought the unit, now it's going to come free. But if you bought the unit that time, you put it on your window and you're making money forever and ever. It just goes on every month after every month. And we all thought, oh, how long will it take to cover the cost of the units? But it was just 1 month. And after that 1 month, it's all free. So we thought, okay, let's just do it. So so once you build, it'll last for years. That's the message. Now, cái thiết bị này nó quá hay luôn. Bây giờ các bạn có cơ hội, các bạn có thể là order, đặt hàng miễn phí. Nhưng mà ngày xưa mấy tháng trước đó, chúng tôi mua, dù là chúng tôi đặt vô đó, mà có thể là đặt một lần đó, mà kiếm tiền tháng này, năm này qua năm nọ, gần như là mãi mãi luôn. Mà thậm chí bạn hỏi tôi là khi nào hoàn vốn, thậm chí cái thiết bị có 1 tháng lấy vốn
bắt đầu tháng thứ hai đi là mãi là vẫn có tiền. Đó, thì đó là cái mà của cái thiết bị này. Nhưng bây giờ chúng ta có cơ hội là chúng ta order được miễn phí. Yes. So, I mean, once you have this unit, it's almost risk-free. It absolutely no cost. The cost is only, okay, if you put it on your window, you'll earn less. Now you've got to put an antenna up. The wire will cost some money. Okay, these things are just fixed. But in your first month, you will cover it. They're more than likely. And if not 2 months, and then it's free. So but one thing we must remember, we are all pioneers in the group. Okay. The companies... Muốn nhắc lại đó, cái này nó thú vị lắm. Ha. Mình lắp đặt, giả sử mình lắp đặt ở cửa sổ á, thì có thể là cái sóng nó, cái sóng có thể mình nhận ít cái helium, nhưng nếu mình mua cái tí cái thiết bị cái antenna mình gắn chỗ khác á, thì nó sẽ có nhiều hơn. Nhưng mà nói tóm lại là chừng 1 vài tháng là lấy vốn mà. Đó là cái hoạt động của cái loại cái thiết bị này, cái doanh nghiệp này. Yes. Các bạn chúng ta là những người đầu tiên của toàn cầu để biết cái cơ hội này. The company tells us that we need 30 million units around the whole world to cover it properly. And at the moment, there's about 80,000. So, we are really pioneers in this thing, and we should just go out and build. One thing I did, I sponsored my people in Malaysia, in UK. Then I went to Malaysia. I went to America, and my people in Malaysia started to go to America and start sponsoring people. And I've started earning helium, and my unit has just arrived. In February, I arrived last week. And I'm earning now 5 helium already, so I haven't put it up on the roof yet. But when I put it up, it will be about 150 to 200 helium. I think the area is very good. Okay. Yes, khi mà cái này nó thú vị lắm. Tôi ngồi ở đây, nhưng mà tự nhiên bắt đầu tôi giới thiệu các bạn ở Malaysia. Ở Malaysia cái tự bắt đầu là các bạn này giới thiệu cái người đâu ở bên Mỹ, ở nơi khác. Mà thật sự là lúc đó tôi thấy thú vị quá. Tôi chưa có order cái sản phẩm gì hết mà tôi cũng kiếm được 5, 10 cái helium gì đó, cái token này từ mỗi cái thiết bị như thế. Và cái thiết bị mà tôi đặt lúc mà tháng 2 vừa rồi nó mới tới tôi thôi, mới tới nhà tôi cách đây mấy ngày. Và với cái thiết bị mà tôi đặt như thế này á, mà 50% á, thì tôi kiếm 100-200 cái helium này mỗi tháng. Nó rất là thú vị. Và hệ thống tôi bắt đầu nó phát triển. Và các bạn nhớ, tập đoàn này, công ty này dự đoán muốn phát triển tới 13 triệu thiết bị trên toàn cầu mới đủ sức là cover hết tất cả mọi thứ. Mà hiện nay mình có hơn tới 80.000 thiết bị trên thời điểm này. Nhắc lại, nó phải 13 triệu thiết bị trở lên thì nó mới cover đủ hết khắp cả toàn cầu. Mà hiện nay mới có trên 80.000 thôi thiết bị. Yes. Yeah. So when you start talking to people abroad, I mean, the Vietnamese are everywhere in the world. Trust me. I know in Australia there's many, in America there's many. You can reach out to your own people, and in previous network marketing businesses, they are giants. There are people who are just can take this thing and just spread it. So I'd like you to think seriously about this, because I don't think anywhere else there's such a great business with this kind of money. You can work hard and it lasts. You do once and it just lasts so long. Và các bạn biết bây giờ là không những ở Mỹ mà ở Úc, rồi khắp nơi họ nghiêm túc lắm. Có nhiều thủ lĩnh, có nhiều người nắm bắt cơ hội, thủ lĩnh lớn luôn á. Họ vô là họ phát triển nhanh lắm. Và tôi thật sự muốn tâm sự, muốn chia sẻ với các bạn cái cơ hội này nó hiếm lắm, cơ hội này nó quý lắm luôn, mà làm của một lần mà có thể bạn không biết bao nhiêu năm tháng này có thể có thu nhập. Cái cơ hội này là như thế. Muốn bạn nghiêm túc nghiên cứu gì đó. Yes. Yeah. Sorry. Okay. So I'm in touch with Michael Stern. And Michael Stern is one of the owners of IHUB. He's one of the founder members. So I'm in touch with him about 2 or 3 times a day. I call him with any problems, talk to him. But one thing for sure, I know that when he met Simon and he met the other members of the team, he was kind of excited because Vietnam is a very good place. And I'll be honored if he really wants to support you guys to help to explode this. And you and me, I mean, I am excited. I went to Ho Chi Minh about 3-4 years ago, and I love the place. So please help me to come back. Thank you, Nick. Thì tôi nói chuyện với ông Michael là một trong những founder, vice president của tập đoàn, vài lần 2-3 lần một ngày vậy đó. Và khi mà ông ngồi nói chia sẻ với Simon với Riêng Khánh với lại cái team của Simon mấy đó, thì họ đánh giá cao thị trường Việt Nam lắm. Và tôi rất là muốn là cam kết cùng với tập đoàn là hỗ trợ hệ thống của Simon tại Việt Nam. Và tôi cũng đã từng đến Việt Nam tới đây 4 năm giờ. Giúp tôi có cơ hội tôi quay lại Việt Nam với các bạn để cùng nhau phát triển. Yes. Okay, so so what I want to say is, once you sign up and order your unit or reserve your unit, because it will take time to come. What the company's done is they put in a lot of money and they've gone to companies and they said, we want to buy up everything you have. We want to buy up so they can start the process of shipping them out to countries like Vietnam, Malaysia, and so just don't worry about the units yet. Build overseas, build in your own country. When the units come, you will see helium just flow in and be ready. Just be ready for it. I'll tell you. Okay. And helium is going to go up in price. It's $10 now. It's going to go up to 40. They say by the end of the year. So keep your helium investment. Đấy, thì ông nói là thực lời khuyên với các bạn, khi các bạn nghe xong đó nên có tài khoản, phải đặt liền những cái thiết bị này đi, đừng có quan tâm là khi nào nó đến.
Bạn có thể mở rộng hệ thống ở Việt Nam, ở khắp nơi, những cái chỗ nào, quốc gia nào mà bạn có. Cứ khi mà cái lượng thiết bị mà được order, được đặt hàng, được research như thế đầy đủ thì tập đoàn họ xem xét và họ thậm chí họ đầu tư, họ mua, họ ship về và họ tập trung cho cái thị trường các bạn. Và khi đó thiết bị mà nó về thì bắt đầu là được coi như là có cái mining, có thể là có cái helium này rồi. Hiện nay helium thì khoảng đâu đó 10 đô trên sàn market cap nhưng tôi tin rằng tới cuối năm nay có thể lên tới 40 đô. At the end of this year, 14 or 40. 40. Ông kỳ vọng là cuối năm nay helium nó lên tới 40 đô chứ không phải là 10 đô như bây giờ. Đó thì cái đó là cái ông kỳ vọng như thế. But you notice that the market, Bitcoin can go down, helium will just go down and stop around 10, but it will come back very quickly. So it's a very stable currency. The use case of this is fantastic. Dĩ nhiên là thì crypto market thì các bạn biết cái Bitcoin nó rớt xuống thì thằng này nó rớt theo, nhưng mà khi nó pick up lại thì helium nó sẽ lên tăng giá nhiều lắm. So that's very great for sharing with us, Nick. Thank you. Thank you so much for being with us and continue to support us. Okay. Thank you. I definitely will. I put my hand on my heart and I will tell you I am so happy to work with you guys. Okay. Okay. Ông rất là vui, ông sẽ support mình, cùng làm việc với mình. Thank you so much, Nick. Thank you, Simon. Okay. Thank you. Lovely to meet you. Thank you. Bye bye. Mình trả lại cho anh Quỳnh Khánh nha. Anh Khánh anh rất là kỹ tính, anh nghiên cứu rất kỹ về cái này là các bạn sẽ thấy là tại sao mà 45 phút mà nó mở Zoom trước khi giờ bắt đầu luôn vậy đó. Rồi, cảm ơn, và trả lại cho anh Khánh ạ. Ok, cảm ơn ông Nick đã chia sẻ. Thật ra thì mình phải nói thật như thế này, có lẽ đây là một trong những dự án mà khi nghe thông tin về nó mình cảm thấy thực sự